Bạn có bao giờ tự hỏi, tại sao một kẻ bị cả lục địa nguyền rủa là quái thai sinh ra từ địa ngục? Một kẻ bị coi là không có cảm xúc, lại là người duy nhất dám đứng ra bảo vệ những đứa trẻ bị thế giới bỏ rơi. Geralt xứ Rivia, gã thợ săn quái vật huyền thoại với mái tóc trắng như tuyết và đôi mắt xà màu hổ phách. Nhưng đằng sau những chiến công lừng lẫy và thân hình vạm vỡ ấy lại là một sự thật cay đắng. Anh ta không hề lựa chọn định mệnh này, mà chính định mệnh tàn khốc đã ép anh phải trở thành một cỗ máy giết chóc. Và đáng nói hơn, ngay khi vũ trụ điện ảnh The Witcher đang ở đỉnh cao phong độ, một biến cố động trời ở hậu trường đã nổ ra khiến hình tượng Geralt của Henry Cavill sụp đổ mãi mãi, đẩy mùa 4 của series này xuống vũng buồn tăm tối nhất lịch sử Netflix. Chuyện gì đã thực sự xảy ra với thợ săn quái vật vĩ đại nhất màn ảnh? Liệu sự ra đi của Henry Cavill có phải là dấu chấm hết cho huyền thoại sói trắng? Hãy cùng nghiện phim viễn tưởng lật mở hồ sơ đen tối về Geralt ngay sau đây, để hiểu được lý do tại sao Geralt xứ Rivia lại trở thành một kẻ cô độc, gai góc như những gì chúng ta thấy ở mùa phim đầu tiên. Chúng ta buộc phải lật lại những trang hồ sơ đen tối và đau thương nhất trong quá khứ của anh. Định mệnh của sói trắng không được viết nên bằng hoa hồng, mà nó được rèn đúc từ sự ruồng bỏ máu và độc dược. Hành trình của Geralt bắt đầu từ một nỗi đau nguyên thủy. Sự từ bỏ của đấng sinh thành, ở tập cuối của mùa 1, thông qua những ký ức nửa tỉnh, nửa mê khi bị quái vật cắn trúng. Bộ phim đã hé lộ một sự thật cay đắng về nguồn gốc của anh hơn 95 năm về trước. Geralt không phải là một đứa trẻ mồ côi vô gia cư, mà mẹ anh chính là Vicenna, một nữ pháp sư sở hữu ma thuật. Trong thế giới này, các pháp sư thường mất đi khả năng sinh con khi đánh đổi để có được quyền năng và nhan sắc. Sự ra đời của Geralt có thể coi là một điều kỳ diệu, nhưng Vicenna đã nhẫn tâm vứt bỏ đứa con ruột của mình bên vệ đường. Đứa trẻ tội nghiệp ấy được nhặt về và đưa đến pháo đài cổ Kaer Morhen, nơi được biết đến là tổng hành dinh của các thợ săn quái vật trường phái sói. Nhưng thực chất, đó là một lò luyện quỷ tàn khốc bậc nhất, lục địa. Tại pháo đài cô độc nằm sâu trong núi tuyết này, Geralt đã gặp Vesemir, người mà chúng ta đã biết tới như một gã thợ săn quái vật trẻ trung, kiêu ngạo trong phần phim tiền truyện Witcher. Nightmare of the Wolf trải qua những biến cố kinh hoàng dẫn đến sự tuyệt diệt của thế hệ thợ săn cũ. Vesemir buộc phải gánh vác trọng trách thiêng liêng, cưu mang và dạy dỗ thế hệ thợ săn Witcher cuối cùng, mà trong đó có cậu nhóc Geralt. Vesemir vừa là người thầy nghiêm khắc, vừa là người cha tinh thần tối cao, đã rèn luyện cho Geralt từ kỹ năng sinh tồn, kiếm thuật cho đến tư duy săn mồi. Nhưng để chính thức mang trên cổ chiếc vòng cổ hình đầu sói, Geralt phải bước qua một cánh cửa địa ngục mang tên Thử Thách Thảo Mộc. Hãy tưởng tượng, một đứa trẻ chưa lớn phải bị trói chặt trên bàn đá, bị tiêm vào cơ thể những loại độc dược đặc chế và các chất kích thích đột biến gen tàn khốc nhất. Mục đích của cuộc thí nghiệm này là bẻ gãy cấu trúc sinh học của con người để tạo ra một thực thể siêu việt. Thử thách thảo mộc tàn nhẫn đến mức tỷ lệ sống sót của các đứa trẻ chưa bao giờ vượt quá con số 3/10. 7 đứa trẻ khác sẽ phải chết trong đau đớn cùng cực khi cơ thể bị hủy hoại từ bên trong. Nhưng Geralt thì khác. Nhờ có thể chất đặc biệt thừa hưởng từ người mẹ pháp sư, anh không chỉ sống sót một cách thần kỳ, mà còn thể hiện sự thích nghi đáng kinh ngạc với các chất đột biến. Các pháp sư tại Kaer Morhen đã quyết định thực hiện thêm các thử nghiệm đột biến bổ sung lên cơ thể anh. Hệ quả của quá trình này đã tẩy trắng hoàn toàn sắc tố tóc của Geralt, biến nó thành màu trắng xóa như tuyết, đồng thời ban cho anh đôi mắt xà màu hổ phách đặc trưng. Kể từ đó, gã thợ săn quái vật huyền thoại với biệt danh sói trắng chính thức được sinh ra, đánh đổi bằng cả tuổi thơ và quyền được làm một con người bình thường. Sau khi rời Kaer Morhen để hành tẩu giang hồ, Geralt tin rằng mình có thể dùng thanh kiếm để giúp đỡ thế giới. Nhưng lục địa tàn nhẫn đã lập tức tạt một gáo nước lạnh vào lý tưởng của anh. Bước ngoặt lớn đầu tiên diễn ra ở ngay tập 1 của mùa 1, tại thị trấn Blaviken. Geralt bị kẹt vào giữa mối huyết thù
giữa pháp sư Stregobor và công chúa tàn phế Renfri, người đã trở thành tướng cướp, khi phát hiện băng đảng của Renfri lên kế hoạch thảm sát toàn bộ người dân vô tội ở quảng trường, thị trấn để ép Stregobor phải ra mặt. Geralt đã đưa ra một quyết định nghiệt ngã. Anh một mình chặn đứng và tàn sát toàn bộ băng đảng tội phạm ngay tại chợ, bao gồm cả việc tự tay kết liễu Renfri để ngăn chặn đại họa. Nhưng người đời đâu có hiểu. Họ không nhìn thấy âm mưu thảm sát của Renfri. Họ chỉ nhìn thấy một gã Witcher ngoại tộc đột biến đang điên cuồng chém giết, máu chảy thành sông giữa thanh thiên bạch nhật, thay vì được biết ơn như một vị anh hùng. Geralt bị người dân nguyền rủa, ném đá xua đuổi khỏi thị trấn. Anh rời đi với một vết sẹo sâu hoắm trong lòng và một danh xưng ghê rợn đi theo suốt cuộc đời. Gã đồ tể xứ Blaviken, chính vết nhơ này, đã định hình nên nguyên tắc sống sau này của Geralt. Không can thiệp vào chuyện của con người, vì ranh giới giữa người và quái vật trong cái thế giới này vốn dĩ vô cùng mờ nhạt. Để sinh tồn và chiến thắng trước những thực thể tàn bạo nhất lục địa, Geralt không thể chỉ dựa vào may mắn. Những cuộc thử nghiệm tàn khốc tại Kaer Morhen đã biến anh thành một cỗ máy sinh học hoàn hảo, sở hữu một hệ thống sức mạnh toàn diện từ thể chất, độc dược cho đến cổ thuật và kiếm thuật trung cổ thượng thừa. Đầu tiên, hãy nói về thể chất đột biến siêu việt của sói trắng. Đôi mắt xà màu hổ phách phách của Geralt không chỉ để làm cảnh hay dọa người. Nó ban cho anh khả năng nhìn xuyên thấu màn đêm tăm tối, nhận diện chuẩn xác từng chuyển động nhỏ nhất của con mồi trong những hang động ẩm thấp, kết hợp với thính giác nhạy bén có thể nghe thấy nhịp tim của kẻ thù từ khoảng cách hàng chục mét. Geralt sở hữu tốc độ phản xạ nhanh hơn người thường gấp nhiều lần. Anh có thể né tránh các đường kiếm, thậm chí là những mũi tên bắn lén một cách dễ dàng. Đặc biệt, quá trình đột biến gen đã tái cấu trúc hệ miễn dịch của Geralt, giúp anh kháng hoàn toàn mọi loại dịch bệnh hoành hành và vô hiệu hóa những chất độc chết người có thể hạ gục một hiệp sĩ vạm vỡ chỉ trong vài giây. Tuy nhiên, đỉnh cao sức mạnh của một thợ săn quái vật chỉ thực sự bộc phát khi anh sử dụng đến độc dược và tiễn bùa. Trước mỗi trận chiến sinh tử với những loài sinh vật gớm ghiếc, như khi đối đầu với quỷ hút máu Striga hay con quái vật đầm lầy Kikimora, Jura, Geralt luôn uống các loại thần dược đặc chế. Những chất kịch độc này đối với người thường là thuốc độc, nhưng với cơ thể đột biến của Geralt, chúng là chất xúc tác cường hóa sức mạnh thể chất lên tới giới hạn cực đại. Khi thuốc ngấm, người xem sẽ chứng kiến một cảnh tượng hãi hùng trên màn ảnh. Toàn bộ mạch máu trên gương mặt Geralt nổi đen rùng rợn, đôi mắt xà chuyển hoàn toàn sang một màu tối sẫm, biến anh thành một hung thần thực sự trên chiến trường. Bên cạnh thể chất vô song, Geralt còn sở hữu cổ thuật của Witcher, còn được gọi là các ấn chú, signs. Dù không phải là một pháp sư toàn năng có thể thao túng không gian như Yennefer, nhưng các ấn chú chiến đấu linh hoạt này lại là vũ khí sinh tồn cực kỳ hữu hiệu của anh. Geralt có thể niệm ARD để phóng ra một luồng sóng xung kích cực mạnh, hất văng một toán lính vũ trang, hay đẩy lùi những con quái vật khổng lồ. Anh có thể dùng Igni để tạo ra luồng lửa thiêu rụi mục tiêu trong chớp mắt, hoặc dựng lên lá chắn ma thuật vô hình quen để hấp thụ toàn bộ sát thương từ đòn đánh của kẻ thù. Để đối phó với những loài quái vật có tốc độ di chuyển chóng mặt, Geralt sẽ thiết lập 7 ma thuật Iraden nhằm làm chậm diện rộng. Và cuối cùng là Axii, ấn chú thôi miên tâm trí, từng được Geralt sử dụng một cách tinh tế để trấn an người sói ô tô hoặc xoa dịu lũ quái vật phẫn nộ trước khi tiếp cận chúng. Nhưng dù cổ thuật hay độc dược có mạnh mẽ đến đâu, vũ khí tối thượng định hình, nên danh tiếng của sói trắng vẫn là kiếm thuật trung cổ thượng thừa. Geralt luôn mang theo bên mình 2 thanh kiếm biểu tượng trên lưng, đại diện cho 2 sứ mệnh hoàn toàn khác biệt. Thanh kiếm thép được rèn tỉ mỉ, dành riêng cho con người, hay đúng hơn là để trừng trị những kẻ mang tâm địa quái vật, những gã quý tộc sa đọa hay lũ lính đánh thuê tàn ác. Và thanh kiếm còn lại, báu vật linh thiêng của mọi Witcher, chính là thanh kiếm bạc.
được chế tác từ quặng bạc nguyên chất. Đây là vũ khí duy nhất có thể thiêu đốt và kết liễu những loài sinh vật huyền bí siêu nhiên, từ những con thằn lằn bay wyvern khát máu, quái vật thủy sinh 10 vuốt Esna, cho đến Flesh Monster, thực thể gớm ghiếc được khâu vá từ xác người. Khi hai thanh kiếm này ra khỏi bao, đó cũng là lúc cỗ máy sinh học hoàn hảo Gerard xứ Rivia bắt đầu buổi dạ tiệc của máu và cái chết tại lục địa tàn khốc. Mặc dù Gerard luôn tự đặt ra nguyên tắc sống tách biệt, cố gắng giữ mình đứng ngoài những tranh chấp phe phái của con người, nhưng định mệnh nghiệt ngã lại có cách riêng để trói buộc anh vào vận mệnh của cả lục địa. Bước ngoặt vĩ đại nhất biến gã thợ săn cô độc thành một người cha đầy trách nhiệm, bắt đầu từ một lời nguyền cổ xưa mang tên luật bất ngờ. Mọi chuyện lùi lại khoảng 13 năm trước, thời điểm vương quốc Sintra sụp đổ. Khi Gerard hộ tống chàng hát rom Jaskier đến tham dự một buổi yến tiệc hoàng gia do nữ hoàng Calanthe tổ chức. Tại đây, anh đã vô tình ra tay cứu mạng Duny, một hiệp sĩ bị dính lời nguyền biến thành người nhím. Để trả ơn cứu mạng, Duny đề nghị ban cho Geralt bất cứ phần thưởng nào anh muốn trong một phút ngẫu hứng. Sói trắng đã tuyên bố đòi phần thưởng theo luật bất ngờ. Hãy trao cho ta thứ mà ngươi đã sở hữu, nhưng chưa hề biết tới. Ngay sau lời tuyên bố đó, công chúa Pavetta bất ngờ nôn mửa, hé lộ việc nàng đã mang thai đứa con của hai người. Định mệnh thiêng liêng và không thể đảo ngược từ đó đã trói chặt cuộc đời gã Witcher tóc trắng với đứa trẻ chưa đầy tháng ấy. Người sau này chính là công chúa Cirilla, hay còn gọi là Ciri. Để truyền tải trọn vẹn sự đan xen phức tạp này, mùa đầu tiên của The Witcher đã sử dụng một cấu trúc mạch truyện phi tuyến, tính cực kỳ táo bạo, lấy cảm hứng từ bộ phim chiến tranh Dunkirk của đạo diễn Christopher Nolan. Nhà sản xuất Lauren Schmidt Hissrich đã đảo lộn hoàn toàn dòng thời gian, khiến không ít khán giả ban đầu cảm thấy bối rối, trong khi câu chuyện nguồn gốc của nữ pháp sư Yennefer trải dài suốt hơn 70 năm lịch sử và hành trình lang bạc diệt quái của Geralt diễn ra rải rác trong vòng vài thập kỷ, thì toàn bộ biến cố của Ciri chỉ gói gọn trong vỏn vẹn 2 tuần ngắn ngủi. Điểm mốc thời gian cốt lõi để người xem bám vào chính là năm 1263, thời điểm đế chế Nilfgaard xua quân tàn sát vương quốc Sintra, ép nữ hoàng Calanthe phải tự sát. Trong đêm hoàng cung chìm trong biển máu đó, Ciri đã may mắn trốn thoát và bắt đầu cuộc hành trình đơn độc xuyên qua những cánh rừng tăm tối để tìm kiếm Geralt, người hộ vệ định mệnh của đời mình. Mọi ngã đường rắc rối của 3 dòng thời gian cuối cùng đã hội tụ lại một điểm sau trận chiến tàn khốc của các phù thủy tại đồi Soden. Sự sắp đặt của số phận đã đưa Geralt và Ciri tìm thấy nhau giữa khu rừng sâu thẳm. Khoảnh khắc cô công chúa nhỏ lao vào vòng tay vững chãi của gã Witcher thô ráp đã hiện thực hóa một cách hoàn hảo lời tiên tri nghiệt ngã mà công chúa Renfri từng để lại cho Geralt ở Blaviken. Cô gái trong rừng sẽ luôn ở bên anh. Kể từ giây phút thiêng liêng đó, mạch phim chính thức hợp làm một dòng chảy tuyến tính duy nhất. Bước sang mùa 2 và mùa 3, khán giả được chứng kiến một sự thay đổi sâu sắc trong bản ngã của Geralt. Anh không còn là gã thợ săn tiền thưởng cô độc, dửng dưng với thế sự, chỉ biết có tiền vàng và thủ cấp quái vật. Geralt đã chấp nhận rũ bỏ lớp vỏ bọc lạnh lùng để gánh vác thiên chức của một người cha, một người thầy. Anh đưa Ciri trở về pháo đài Kaer Morhen, tự tay huấn luyện cho cô bé từng thế kiếm, cách di chuyển và những kỹ năng sinh tồn nghiêm khắc nhất của một Witcher. Hành trình của Geralt giờ đây trở thành một cuộc chiến cam go nhằm che chở cho đứa con của định mệnh khỏi sự dòm ngó, săn đuổi của toàn bộ các thế lực tàn bạo trên lục địa. Sói trắng đã phải đối đầu với gã pháp sư lửa tàn nhẫn Rience, kẻ sẵn sàng dùng mọi thủ đoạn ma thuật hắc ám để bắt cóc Ciri. Không chỉ vậy, anh còn phải dùng cả mạng sống của mình để bảo vệ cô bé trước những âm mưu chính trị thâm độc. Những cuộc săn lùng gắt gao từ gián điệp các vương quốc phương Bắc lẫn quân đội Nilfgaard đối với Geralt. Ciri không còn là một nghĩa vụ bắt buộc của luật bất ngờ. Cô bé đã trở thành gia đình, thành lý do duy nhất để một thực thể đột biến
như anh tiếp tục chiến đấu và giữ lại phần nhân tính cuối cùng giữa một thế giới đang dần sụp đổ. Bất chấp thành công rực rỡ và nền tảng người hâm mộ khổng lồ mà 2 mùa phim đầu tiên gầy dựng, một hung tin chấn động nổ ra ngay trước khi mùa 3 khép lại. Tài tử Henry Cavill chính thức từ bỏ vai diễn Geralt xứ Rivia. Quyết định này lập tức làm rúng động truyền thông. Bởi ai cũng biết ngôi sao của Man of Steel vốn là một game thủ đích thực và là fan cuồng nhiệt của nguyên tác. Anh đã dành rất nhiều tâm huyết nghiên cứu từng thế kiếm, trung cổ, giọng nói cho đến cách di chuyển của sói trắng để cống hiến một màn hóa thân xuất sắc, sát với tiểu thuyết nhất. Nhưng giọt nước đã tràn ly khi đội ngũ biên kịch của Netflix liên tục xào xáo kịch bản, tạo ra những sáng tạo dị hợm xa rời cốt truyện gốc. Đỉnh điểm của sự phẫn nộ là tiết lộ chấn động từ cựu biên kịch Paul DeMaio. Khi ông vạch trần việc, một số người trong phòng biên kịch của Netflix thậm chí còn không hề yêu thích, thậm chí chủ động chế nhạo bộ tiểu thuyết của nhà văn Sapkowski đối với Henry Cavill. Điều này hoàn toàn giẫm đạp lên lòng tôn kính của anh dành cho di sản văn hóa Đông Âu này. Ngay từ buổi họp báo mùa 2, nam tài tử đã không ngần ngại công khai bày tỏ sự bức xúc về việc bản thân phải gồng mình, kiệt sức cân bằng giữa một bên là tầm nhìn đầy sai lệch của nhà sản xuất và một bên là tình yêu nguyên tác của chính mình. Anh ra đi không phải vì bận rộn lịch trình, mà vì một lòng tôn trọng tối cao dành cho nhân vật Geralt xứ Rivia. Thà buông tay, chứ không chấp nhận nhìn thấy biểu tượng sói trắng bị phá nát bởi những kẻ làm phim cẩu thả. Và rồi, điều gì đến cũng phải đến. Sự thay thế của Liam Hemsworth ở mùa 4 ra mắt vào cuối tháng 10 năm 2025 đã biến series này thành một thảm họa tồi tệ nhất lịch sử Netflix. Chỉ 2 ngày sau khi trình làng, bộ phim hứng chịu làn sóng phẫn nộ, chỉ trích dữ dội từ cả khán giả lẫn giới phê bình chuyên môn. Điểm số Tomatometer trên Rotten Tomatoes bị kéo tuột xuống ranh giới cà chua thối, trong khi điểm số từ người hâm mộ chạm đáy toàn series khi chỉ lẹt đẹt ở mức 18 đến 25% trên chuyên trang IMDb. Các tập phim của mùa 4 liên tục bị chấm những điểm số 4 và 5 nghèo nàn, một bước lùi thê thảm so với mức điểm 8-10 vàng son của mùa đầu tiên. Giới mộ điệu quốc tế cũng chẳng hề nương tay khi mỉa mai rằng nếu Henry Cavill đã mang đến một Geralt thô ráp, đầy bí ẩn và vô cùng đáng mến, thì gã Geralt mới của Liam Hemsworth trông chán nản chẳng khác nào một cây cột biết đi được đội tóc giả. Một mớ hỗn độn không thể cứu vãn, đánh mất hoàn toàn cái hồn, cái chất gai góc của gã thợ săn quái vật huyền thoại và biến vũ trụ kỳ ảo từng được kỳ vọng sánh ngang Game of Thrones trở thành một trò cười vĩ đại nhất lịch sử truyền hình chuyển thể. Nhìn lại cả một chặng đường dài, hành trình của vũ trụ The Witcher dưới mái nhà Netflix đang dần đi đến hồi kết ở mùa phim thứ 5 với vô vàn sự tiếc nuối. Dù cho những thảm họa chuyển thể hay các bê bối xáo trộn kịch bản ở hậu trường có tiếp diễn ra sao, thì đối với cộng đồng người hâm mộ chân chính, hình ảnh một gã sói trắng Geralt, cô độc, gai góc, đầy thô ráp nhưng ẩn chứa một trái tim ấm áp do Henry Cavill thủ vai vẫn luôn là một tượng đài bất tử, không thể bị thay thế trên màn ảnh. Nếu bạn cũng là một người yêu thích hành trình săn quái, bảo vệ định mệnh của sói trắng và vô cùng căm ghét cái cách mà đội ngũ biên kịch Netflix phá nát nguyên tác tiểu thuyết, hãy nhấn like, share và đăng ký kênh Nghiện Phim Viễn Tưởng ngay hôm nay để không bỏ lỡ những hồ sơ nhân vật, sử thi tiếp theo nhé. Liệu theo các bạn, nếu đội ngũ biên kịch thực sự tôn trọng nguyên tác, The Witcher có thể trở thành một huyền thoại sử thi vĩ đại, sánh ngang tầm vóc của Game of Thrones hay không? Và bạn có chấp nhận Liam Hemsworth làm Geralt mới ở các phần tiếp theo, hay vẫn quyết giữ vững tôn chỉ không có Henry Cavill, không có Witcher? Hãy để lại ý kiến của bạn ở ngay phần bình luận bên dưới để chúng ta cùng tranh luận nhé. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những video phân tích chuyên sâu tiếp theo.